thường gắn liền với những bát canh riêu, riêu cua, riêu cái, dùng để thanh nhiệt trong mùa hè, đặc biệt là canh cua và canh cáy. So với canh cua thì canh cáy ít được nhiều người yêu thích, bởi vì canh cáy sẽ có vị hơi hăng hơn canh cua, nhưng canh cáy thì ăn rất là lành, ngay cả đối với những bà mẹ mới sinh xong, hay trẻ em, hay những người bị cảm thương hàn mới ốm dậy thì có thể ăn canh cáy rất là lành. Nhưng để được bát canh cáy ngon thì chúng ta sẽ có một số mẹo nhỏ chú ý. Khi mà chế biến canh cáy thì cáy sẽ không còn mùi hăng nữa. Nào, xin mời tất cả các cô chú, anh chị em cùng em Thanh vào bếp làm món canh cáy rau đay nha. Đây là 100g cáy em vừa mới mua về. Và em sẽ rửa cáy. Em sẽ rửa sạch cáy luôn. Mọi người nhớ rửa sạch cáy nha. Nói chung là còn giai đoạn rửa nữa. Nhưng mà em thì thói quen em là em làm cua làm cáy này em rửa thật sạch. Em sẽ lấy tay ấn nước con cáy và em sẽ nhấc nó lên như thế này để đỡ bị cắp. Đó, sau đó thì em sẽ cho vào một ít muối và xóc nó lên. Riêng nấu canh cáy thì mình sẽ không lấy gạch nhá. Mình sẽ không lấy gạch bởi vì cái gạch cáy nó rất là hăng. Rồi em sẽ rửa thật sạch. Mình càng rửa sạch thì khi mình nấu thì nó lại càng ngon và nó không bị hăng. Em sẽ cho vào máy xay sinh tố và cho một chút muối và xay ra. Sau khi xay thì em sẽ cho ra cái ray như thế này. Đấy. Phần xay á, cô chú anh chị em nhà mình có thể cho cái phần mình xay cua ra một cái âu, sau đó mình dùng tay mình bóp hoặc mình dùng muỗng ấy, mình đảo đều nó lên, sau đó mình cho qua ray mình lọc thì nó sẽ ngon hơn. Còn em lười nên là em làm như thế này. Đó. Em cho nước vào và em sẽ cho ray, và cứ như thế em sẽ lấy cái em sẽ lấy cái thìa, sau đó thì em sẽ quấy đảo đến khi nào mà cái xác cáy của chúng ta ấy, nó khô và nó không còn dính nữa. Đấy, như này là được rồi. Sau đó thì mình cũng sẽ đi gạn cái nước cua của mình sang một cái nồi khác nhé. Cả nhà có thể nhìn thấy cái xác cáy ấy, cái phần vỏ cứng của cáy rất là nhiều. Mình sẽ gạn từ 2 đến 3 lần đến khi nào mọi người gạn mà cái phần đáy của chúng ta nó không còn dính cái sạn nữa thì thôi. Đấy, em gạn đến 3 lần luôn và em sẽ cho lên bếp. Rồi bây giờ thì em sẽ hòa cái mắm tôm ấy. Em sẽ thường thì em nấu canh ấy, thường em sẽ hòa mắm tôm vào một cái bát. Sau đó thì em sẽ lấy cái nước ở bên trong, em sẽ bỏ cái phần xác đi và mình sẽ đun to nửa ban đầu, và em sẽ lấy cái đũa em quấy chậm thôi, theo một chiều. Mọi người nhớ nhá, mình quấy theo một chiều thôi, đừng có quấy nhiều chiều quá thì cái riêu của chúng ta khi mà lên nó sẽ bị vỡ riêu. Và khi cái riêu của chúng ta nó kết thành như thế này rồi là mình sẽ không quấy nữa, và mình sẽ hạ bớt cái lửa của mình đi, nấu mức lửa trung bình thôi. Cái lý do mà mình quấy cái cua của mình ấy, để cho cái phần thịt cua nó nổi lên nhá. Nếu như mà mọi người không quấy ấy, thì khi mà mình nấu hoặc là mình nấu với lại cái lửa lớn ấy, thì cái thịt cua của chúng ta nó sẽ bị dính hết vào nồi. Còn khi mà mình quấy, mọi người có thể nhìn thấy cái riêu nó lên, và ở dưới đáy nồi ấy hoặc là bên hông thì hầu như là không dính một tí cái riêu
cua nào. Như thế cũng tiết kiệm rất là nhiều và gần như mình lấy được hết cái phần riêu. Và trong lúc mà cho nhỏ nửa riêu thì em sẽ đi thái rau đay. Canh cái này thì rất hợp với rau đay. Đó. Mọi người phải nấu cái riêu cua của chúng ta một lúc nhé, để cho nó chín hẳn, bởi vì cái riêu ấy thì nó khá là lâu chín, nên là mình có thể đun nhỏ lửa sau vòng 5 phút đấy để cho nó chín. Và sau khi mà nó nổi hết lên như thế này và riêu của chúng ta chín rồi thì em sẽ vớt ra cái bát. 100g cáy nhưng mà cũng khá là nhiều riêu nha cả nhà. Rồi, em sẽ đun nước sôi trở lại. Và cho rau vào. Rồi, mình sẽ cho rau vào. Với cách này thì mọi người có thể nấu mùng tơi rau đay, hoặc là nấu rau đay không cũng được, nhưng mà nó sẽ hợp nấu với rau đay hơn. Thường thì nhà em sẽ đun rau đay chín rất là kỹ, để kiểu như là một số thành viên trong gia đình em ấy thì không ăn được cái rau đay nó vừa chín tới ấy. Thế nên là mình sẽ nấu hơi kỹ rau một chút xíu. Trong khi nấu thì mình sẽ vớt bọt. Thường nấu canh thì nó hay có những cái bọt xanh xanh á, thì mình sẽ vớt bọt để canh của chúng ta ngon hơn. Đây là cái nồi nói chung là cũng mấy chục năm của nhà em rồi, cũng phải đến chục năm hơn rồi. Đây là vừa nấu bếp than ấy, vừa nấu bếp mình sẽ cho vào đây rơm này, vừa nấu bếp ga, nên là cái nồi nó không đẹp lắm cả nhà thân cắt. Khi mà canh của chúng ta đã gần chín rồi thì em sẽ cho ít nước mắm trong. Khi mà mình sẽ thử nhá, bởi vì là trong cái quá trình làm thì mình cho muối này, mình cho mắm tôm này, nên là trước khi mà cho nước mắm thì mọi người sẽ thử xem là cái vị của nó đã vừa chưa. Và mình cũng có thể cân bằng, mình cho một chút hạt nêm vào cũng được. Và sau đó thì em sẽ cho thêm mì chính, và cuối cùng sẽ cho thật nhỏ nữa và cho lên cái riêu lên mặt canh. Để đẹp hơn thì cô chú anh chị nhà mình có thể cho cái riêu nó lên mặt canh khi mà mình múc canh ra. Còn nếu như không thì mọi người có thể nấu riêu với lại rau, tức là mình sẽ không vớt riêu ra thì mình nấu thì nó sẽ ra như thế nhá. Còn đây này em nấu riêng ra, và khi nào mà chín rồi thì em mới cho riêu vào. Và đây là một bát canh cáy rau đay, trông cũng khá là hấp dẫn. Chúng ta có một bát canh này, thêm một chén cà pháo chấm với lại bát mắm tôm, thêm một ít cá kho, là một bữa cơm quê vừa đầy đủ dinh dưỡng, vừa thanh đạm. Em Thanh xin cảm ơn tất cả các cô chú anh chị. Hẹn gặp lại tất cả các cô chú anh chị trong video lần sau. Tạm biệt và hẹn gặp lại.